Chào các bạn, và trong video này mình sẽ biểu diễn và hướng dẫn 3 trò ảo thuật đọc suy nghĩ khán giả cực kỳ đơn giản với bộ bài. Và ngay sau đây thì mình sẽ vào phần biểu diễn và hướng dẫn của 3 trò này nha. Đầu tiên mình có thể để khán giả xào bộ bài lên một cách thoải mái như vậy. Sau đó để họ lựa chọn ra 8 lá bài bất kỳ. Và tiếp tục để họ xào lên và lựa chọn trong suy nghĩ một lá. Ví dụ ở đây họ lựa chọn là Azo. Và đương nhiên là trong phần hướng dẫn thì mình sẽ lựa chọn ra một lá bài cụ thể. Còn khi các bạn biểu diễn thì các bạn không quan tâm khán giả lựa chọn lá bài gì. Sau đó mình sẽ tách ra hai phần. Lá bài đầu tiên luôn ở phía dưới. Chia ra hai phần như vậy lần lượt. Và để khán giả cảm nhận, mình có thể chém gió là mình muốn thử xem cảm nhận về giác quan thứ 6 của bạn có chính xác hay không. Sau đó để họ cảm nhận và lựa chọn một trong hai. Ví dụ họ lựa chọn phần bài này. Giờ cho họ xem này. Thì trong trường hợp này không có. Nếu như không có mình sẽ bỏ xuống dưới. Còn nếu như có mình sẽ để lên trên đầu. Như vậy thôi. Tương tự như vậy. Chia ra hai phần. Và không có để xuống dưới. Tiếp tục. Chia ra hai phần. Và ví dụ họ cảm nhận phần bài này. Trong trường hợp này có này, mình sẽ để lên trên đầu. Và sau 3 lần thực hiện như vậy, mình sẽ luôn luôn có được lá khán giả chọn ở trên đầu. Và lúc này các bạn có thể diễn tùy ý các bạn. Có thể là lấy ra luôn hoặc là diễn thế nào đó, miễn sao là mình lấy ra được lá khán giả chọn. Đây là trò thứ hai trong phần đọc suy nghĩ khán giả. Mình sẽ để khán giả lựa chọn ra 16 lá bài ngẫu nhiên. Và sau đó để họ xào lên một cái lộn xộn. Tiếp tục để họ lựa chọn trong suy nghĩ một lá bất kỳ. Ví dụ họ lựa chọn lá Quizo. Và xào lên một cái lộn xộn thêm một lần nữa như vậy. Tương tự giống trò 1, mình sẽ tách ra hai phần như vậy. Lá bài đầu tiên luôn ở phía dưới. Chia ra hai phần. Và để khán giả cảm nhận. Ví dụ họ cảm nhận phần bài bên này. Giờ cho họ xem này. Thì trong trường hợp này là có lá họ chọn, mình sẽ để trên đầu. Còn nếu như không có mình để xuống dưới. Thực hiện 3 lần như vậy thôi. Rồi, tiếp tục để họ cảm nhận này. Trong trường hợp này là có này, để lên trên đầu. Tiếp tục tách ra hai phần như vậy. Và tương tự như vậy để họ cảm nhận này. Rồi, trong trường hợp này không có để xuống dưới. Và sau khi thực hiện 3 lần như vậy, mình sẽ luôn có được lá khán giả chọn. Một là ở trên đầu, hoặc là lá thứ hai như vậy. Và làm sao để mình biết được lá khán giả chọn là lá trên đầu hoặc lá thứ hai, thì ở đây là cách xử lý đơn giản. Mình sẽ làm dấu ngón út hai lá bài. Nếu như lá khán giả chọn là lá thứ hai, mình chỉ việc lật ra như vậy. Và kết thúc trò này nếu như đúng lá khán giả chọn. Còn nếu như lá khán giả chọn là lá trên đầu thì mình chỉ việc úp lại như vậy thôi. Và sau đó yêu cầu khán giả ngửa tay ra, đặt lá bài này vào. Và đương nhiên là lúc đầu mình cho họ thấy lá thứ hai thì họ nghĩ rằng đây không phải là lá họ chọn. Và mình yêu cầu họ suy nghĩ về lá của họ và búng tay. Lúc này yêu cầu họ lật ra như vậy. Và kết thúc trò này. Đây là trò thứ 3 trong phần đọc suy nghĩ khán giả. Ở đây mình lựa chọn hai từ quý, đó là Q và K. Các bạn có thể lựa chọn hai từ quý bất kỳ. Và mình sắp xếp chất tương ứng nhau. Bicker, Tepso, Bicker, Tepso như vậy. Sau đó mình để khán giả lựa chọn trong suy nghĩ một lá. Ví dụ là lá Kazo. Mình sẽ bắt đầu thực hiện giống trò 1 và 2. Mình tách ra hai phần, lá bài đầu tiên luôn ở phía dưới. Tiếp tục để khán giả cảm nhận. Thì trong trường hợp này, có lá họ lựa chọn, mình để lên trên đầu như vậy. Tương tự như vậy, tách ra hai phần và họ cảm nhận. Trong trường hợp này có này, để lên trên đầu, còn không có mình để xuống dưới thôi. Để họ cảm nhận này. Trong trường hợp này là không có, mình để xuống dưới. Và sau 3 lần thực hiện, mình sẽ luôn luôn có được lá họ chọn ở trên đầu. Và bây giờ mình sẽ chia ra hai phần. Mình sẽ làm hay hơn một chút. Và mình sẽ ghi nhớ phần bài có lá họ chọn. Ok. Và bây giờ mình cầm lấy phần bài có lá họ chọn. Tiếp tục chia ra hai phần. Và lá cuối cùng là lá họ chọn. Mình chỉ việc đặt xuống và tách ra như vậy. Bây giờ mình sẽ dựa vào gợi ý của các lá bài để tìm ra được lá họ chọn.
Bằng cách lá bài đầu tiên này cho mình biết lá khán giả chọn là lá bài gì, lật lên như vậy. Đó là một lá K, chính xác như vậy. Tiếp tục lá thứ hai cho mình biết màu sắc của lá họ chọn. Đó là một lá bài màu đỏ. Và tiếp tục lá bài thứ ba cho mình biết lá khán giả chọn là chất gì. Và đó là chất rô. Như vậy là lá Kazo. Chính xác. Thì đó là trò này. Vừa rồi mình đã hướng dẫn 3 trò ảo thuật đọc suy nghĩ khán giả, và nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng quên để lại một like, một share và một subscribe nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.